10, 9, Dạ, tụi em là 7, 6, 5, là những người và được khán giả chọn để đánh trận này. Và em rất là tin tưởng vào team của tụi em có thể một lần nào đó được gọi là thắng được một đội gọi là đi chung kết thế giới. Mình nghĩ là sự tin tưởng của bạn hoàn toàn cơ sở thôi, tại vì Mega mà Loki còn thua được mà các bạn vẫn có nhiều cơ hội lắm. Thì ngoài cái chuyện là họ là một đội chuyên nghiệp và các bạn rất muốn có cơ hội thắng họ, thì liệu các bạn có một cái kế hoạch gì để có thể có được một kết quả tốt về Loki không? Tôi hỏi một cụ game thủ chuyên nghiệp đi ha, Tích nè. Dạ chắc tụi em kéo 5 thằng ra mid chơi chết thằng hậu luôn, chơi chết thằng hậu béo luôn là xong. Xin cảm ơn hai đội và xin mời hai đội về vị trí thi đấu của mình. Chúng ta hãy cùng tiến đến một trận siêu showmatch phải nói cực kỳ thú vị. Cuộc đối đầu giữa 5 streamer, đối thủ của họ là ai? Đại diện của Việt Nam tại chung kết thế giới vừa rồi được tham gia đó chính là Loki Esports. Nhưng mà đâu đó thì tôi thấy rằng cái sự tự tin đến từ Windy cũng tương đối là lớn, sẵn sàng gặt cổ các thành viên của phía LK Esports luôn. Rồi như vậy là chúng ta có thể thấy rằng là các thành viên của phía team streamer thì đâu đó một vài những thành viên đã đổi tên. Tôi có thể thấy Windy cay quá. Lượt cắm đầu tiên của bên đội streamer đó chính là Hecarim. Để coi có thông điệp không? Có thông điệp nào ẩn đến từ các thành viên các sự lựa chọn cấm của cả hai đội tuyển không? Chúng ta có được một chữ L Lấp đó. lắc. Nè, Hoang Online nè. Tiếp theo đó là chữ E chắc luôn. Tôi dự đoán chữ E chắc luôn. Đấy, rất là hợp lý. Gửi một thông điệp nào đấy chẳng hạn, ví dụ như Ok. tên team của chúng tôi và tên của giải đấu, và tên cũng như là tên của nhà tài trợ nữa. Đúng rồi. Nhân tiện đây thì cũng xin được cảm ơn nhà tài trợ Hoang Online Sport đã tài trợ giải đấu với nhãn hàng Hoang Online cùng với các đơn vị đồng hành như Garena, RS Game, Retory và nhãn hàng thời trang Doshin. Và đây, tôi đang thấy Celebrity đang cầm con quen. Venus đã bị phát hiện, anh ta Hay. tìm cách bỏ chạy đi, lăn bụng bỏ chạy, tốc biến lên. Đó là một tiên hình kiếm chuẩn xác cú quy quá tốt Hay. của Olaf. Celebrity bị bắn, anh ta nằm xuống, chiến công đầu dành cho team của streamer. Việt Nam nói là làm các thành viên của phía team streamer quyết định là chơi phủ đầu all in trong ván thi đấu này và họ đã thành công. Đầu tiên là cái hướng di chuyển, họ đi thẳng xuống khu vực đường dưới, nơi mà không có các thành viên của phía LK Sport. Phía bên đây Hà Tiều Vu đang có cơ hội. Lừa ngoại trong tình huống này tiếp tục ném vào Artifact quyết định chơi cho mình đó con sinh. Bên phía của team streamer đang có được 2 điểm hạ gục. W đó, Đúng vậy, mới đánh được. Nhưng mà kèo này đánh không lại đâu, kèo này Đúng. phải có đồ có máu cơ. Còn đây Windy vòng ra phía sau, cay quá, đang rình rập cấp độ 2, có tình huống hoảng sợ, liệu rằng hút máu hay không trong tình huống này vẫn chưa thấy cái kỹ năng của Windy tung lại. Như Celeb một lần nữa đã phải nằm rồi, sát thương là quá nhiều. Windy vừa rồi đánh hit khá là chuẩn đó. Hãy cùng xem tình huống băng trụ đần lính vào, tốc biến lên đến từ Artifact, tốc biến chạy đến từ Mithy. Cô nàng này phải nằm xuống, rất đáng tiếc cho Misty để mà cũng dành cho Artifact. Hà Tuyền Phu di chuyển ra khu vực đường giữa, ăn hiếp chị Mithy của Hà Tuyền Phu nãy giờ, kích hoạt cho mình đó chiều cuối tấn công vào Artifact, nhưng Artifact có tốc hành, anh ta chạy quá nhanh trong tình huống này. Ôi trời ơi, Này thì đứng lại, tiếp tục Hà Tuyền Phu anh ta vẫn đang ngửi, anh ta ngửi khá ô. Điên cây tới và chém liên tục vào người của Hà Tiều Phu. Hà Tiều Phu vẫn đang tìm cách bỏ chạy. Đã có đội tới, điên cây tìm cách bỏ chạy. Anh ta còn lướt, anh ta lướt không qua tường, anh ta lướt lại. 4 hội đang là phải nằm xuống rồi, điên cây đi theo. Mỗi bên 1 đội 1. Misty đang gặp nguy hiểm khu vực đường giữa, có Hy Nam bố của hổ làm choáng được Artifact trong tình huống này và đó là điểm hạ gục dành cho Hy Nam. Chỉ số lính so với Hà Tuyền Phu, nhưng đây có phải là một tình huống Quy trúng và đó là cú trăng trội rất kiên cường cho Misty. Ôi, tiếp tục là Hy Nam có mặt nè, ở đâu ra vậy? Ở đâu ra Hy Nam lại có mặt ở đây? Đẩy khá là nhiều. Ôi, lăn bụng không, tốc biến không thành công. Nam kỳ này anh ta chạy được hay không? Đây đó là cú Thái Dương sang rất đẹp giữ chân Có ba dịch người. chuyển của Hà Tuyền Phu Túi lên và đây là Hà Tuyền Phu đã bổ vào người của DNK. Chú bao nhiêu là người có để cùng 4 của hộ lách qua trái để né khỏi lực sát thương tiếp. Celebrity tốc biến lên, anh ta kéo không trúng nhưng cú nổ từ chiều cuối là đủ sát thương. Venus bị hạ gục bởi Locafor và Artifact đang tìm cách lùi về. Anh ta đang cố gắng rải khỏi ra. Đó là cú quay tay kêu cực đẹp của Thanh Chi tới. Bùng nổ sức mạnh chưa đủ sát thương. Celebrity cần phải lướn qua bên phải nếu như ta không muốn nằm xuống. Cú quay không chuẩn xác và Locafor lùi về được. Lần này là một tình huống phản công ngược trở lại đến từ bên phía của Loki Sport khi mà Hani đã di chuyển xuống khu vực đường dưới. Tích sẽ gặp nguy hiểm. Ôi tại sao Tích vẫn cứ cố dấn mình lên thế này? Anh ta không có cách nào bỏ chạy cả, nhưng anh ta có thể còn được Artifact không lướt lên bắn. Đó là phải bắn rất đẹp của Tích. Tích sẽ nằm xuống nhưng anh ta nằm xuống trong vinh quang.
đây tình huống đường trên chúng ta nãy vừa mới coi một lần nữa để có thể xem lại cái khả năng phối hợp giữa Windy và Hà Trường Du khá là tốt. Thứ nhất là thời điểm canh thời điểm ra của cả hai người chơi này rất là hợp lý, tấn công vào Hani vừa rồi cũng có ý định đào thoát nhưng đáng tiếc là anh ta bị tốc biến lên dứt điểm ở đường dưới. Tiếp tục đánh nhau, Celebrity sẽ bị hạ gục ngay trong trụ. Tích thi đấu quá xuất sắc trong tình huống này. Khá nhiều người được share tiền ở trong tình huống đấy, không có một ai gọi là xanh nhất cả. Lại một lần nữa, đây là phong cách của Windy, tức nghĩa là anh ta đó là một cú chiêu cuối rất đẹp của Windy. Hani đang rất thấp máu, đang bị đối phương đốt gần chết và Windy đang muốn quay trở lại tấn công và đó để mà gục dành cho Olaf trong tay của Locafor. Còn trong đó khu vực đường giữa, Misty phải trả giá ở tình huống đối phương 3 đánh 1. Team Tích là một cái team rất thú vị ở trong cái giải đấu chúng ta khi mà gần như trong tất cả những trận đấu của họ không ăn một con rồng nào cả. Còn đây chính là thật ra đây gọi là phong cách của Windy, tức là anh ta luôn có một phong cách chiến đấu rất là mạnh mẽ, đó là nằm chờ bò tới. Nằm trong cỏ chờ bò tới. Đeo Windy nằm chờ. Đó lại nằm chờ bò tiếp, đang nằm cỏ chờ bò. Rồi câu được rồi, đó là Celebrity đang rất thấp máu. Nhưng Windy về được hay không đó là câu chuyện khác hoàn toàn. Đã có người chặn bò đó là DNK và Venus. Nhưng trước hết bắt tích cái đạo đó là có quyền quá chuẩn xác lăn bụng trúng, thêm thùng trụ nổ kết hợp thêm đó là chiêu cuối của DNK. Thái Dương hạ sang chuẩn xác một thành viên, nhưng đây là số lượng đông hơn dành cho các thành viên của Loki Sport. Quy trúng vào người bộ hộ nhưng Windy mới là mục tiêu. DNK không bị hạ gục bởi Windy mà ngược lại Windy mới là người bị giết cho Hy Nam. Vô luôn. Ôi Venus ôm trụ, Venus lùi lên và Venus đổi mạng. Đây là phong cách của Gia Sư. Windy vừa rồi thì lần này thì cá khôn hơn chút xíu rồi, thoát về được, không bị câu đến từ Windy khi mà Windy sử dụng chiêu cuối. Nhưng đây tích bị ném về, 4 thành viên của VLK tấn công vào tích đã phải nằm xuống rồi. Windy thôi chắc anh ta đang cầu nguyện cho người đồng đội của mình. Còn trong đó Hà Tiều Phu, nhưng rất đáng tiếc xung quanh Hà Tiều Phu lại có những người đồng đội của mình. DNK đã bị bổ nằm xuống. Venus có thể này nhưng tiếp theo bùng nổ mạnh chưa đủ giết được Venus. Cú win tiếp theo của Locafor không đủ phải cách để có thể giữ chân được Venus. Đã có những cái di chuyển này, Celebrity cũng đã tới. Venus thấp máu phải lăn bụng chạy đi. Còn do phía bên trái Windy đang bị hít khói và anh ta hít tới khi bị ngã gục. Còn Misty thì nhấn đồng hồ, sau đồng hồ sẽ là điểm hạ gục tiếp theo dành cho các thành viên của Loki Sport. Còn Locafor phải nằm xuống tích vừa bắn vừa than thở và cầu nguyện ta có thể sống được không. Anh ta sử dụng thanh trừng và anh ta bỏ chạy về được. Tiếp tục đánh nhau kéo trúng và chú bao nhiêu phải nằm xuống. Hy Nam đang tìm cách bỏ chạy, 3 đánh 1. Venus cũng đã di chuyển vào bên trong lăn bụng trúng rồi. Celebrity ôm sát thương được, sau đó anh ta thoát ra. Artifact là người ôm tiếp theo, anh ta bị đối phương giữ chân lại, trụ bắn nằm xuống và Artifact đã bị hạ gục. Mạng chống chết dành cho Leo nè, đó là quay sạch dành cho Loki. Nãy giờ đánh nhau quá trời, đánh nhau liên tiếp và khắp nơi trên bản đồ và chúng ta có thể thấy Loki Sport họ đa phần là giành chiến thắng trong những pha giao tranh nhỏ lẻ. Muốn Venus phải nằm chạy như một cơn gió nè, chiêu cuối nè. Thôi sao? Đây là pha tính toán đến từ Windy, người đồng đội của mình. Bây giờ tôi nhớ tới lời dạy của ba tôi, nghề chọn người, có những người mà tố chất danh hài của họ có sẵn ở trong rồi. Chúng ta không nên bỏ qua những tình huống đúng, không nên bỏ qua. Windy xong rồi. Trước khi đến với tình huống đó, chúng ta hãy cùng xem tình huống này. Phải sợ đối phương bị hất, cố gắng chạy. Windy né. Trời ơi, xong rồi. Nhấn đồng hồ hay. Windy anh ta vẫn đang phải nằm. Thì tiếp theo sẽ là Hy Nam. Và Artifact vẫn đang cố gắng dí cho bằng được Hy Nam, không có cách nào cho Hy Nam bỏ chạy. Cả Venus đã di chuyển ra để hỗ trợ Thiên Định kiếm trúng, nhưng không có ai để giúp đỡ cả. Locafor bắt buộc phải sử dụng chiêu cuối của mình để thoát khỏi thùng trụ nổ. Khó chịu vậy, Artifact chơi con này khó chịu thì chứ. Khó chịu. Bây giờ cái khói của Artifact á. Rồi tiếp theo hất tung tiếp và tích đang bị gây sát thương. Locafor một mình anh ta chống chọi đối phương cùng với cái trụ của mình. Trụ đang bắn Artifact, trụ bắn chết được Artifact, nhưng Locafor cũng phải đi theo. Và Misty tới làm gì đây? Misty tới để ngắm nhìn thật rõ từng người đồng đội của mình nằm xuống. Misty bị giật về. Windy sử dụng chiêu cuối. Đây là một cú chiêu cuối rất đẹp, ngoại trừ cái chuyện là Windy thì đã bị hạ gục bởi vì sát thương đối phương dồn vào là quá nhiều. Khu vực đường trên Misty cần phải lùi về. Bây giờ cái khói của Artifact nó kinh khủng lắm. Bây giờ ngửi khói của Artifact không khác gì bạn ngửi khói nhang kìa. Chịu không nổi. Artifact cần phải bình tĩnh nha, đừng có bế Misty về nha.
Rồi, Bế khá là chăng có chuyện Thế với không Vega. bế thấy chưa? Không bế. Nhưng mà đó chỉ là hất tung mà thôi. Venus tới đây chắc đang muốn mời Misty một chút rượu. Hãy để cho Venus tới. Đó, hơi khó, quăng hùng rượu hơi kỳ. Sao Venus? Cho Venus điểm vào gục à? Hình như là muốn cho Venus điểm vào gục. Đang hù. Em ăn tối chứ nhờ. Nếu không thì làm một ly. Chắc là như vậy. Và kỳ này Misty nó khỏi chạy. Quan trọng Misty có được ăn mạng qua, trong đó là Thái Dương Hạ Sang. Em không uống rượu, em uống điểm hạ gục các anh. Và Venus đang phải bỏ chạy đó chiêu cuối của Windy, giúp cho Windy có được điểm hạ gục. Còn trong đó Celebrity một mình chống chọi với 3 thành viên phía bên kia, rất khó thiên định kiếm trúng. Và đó là bạn. Còn trong đó Misty được 10 khối. Được, thôi bây giờ trên lớn đi. Trên lớn tấn công vào Baron đi. Windy đang đứng phía trong, anh ta không có chiêu cuối. Phía bên đây là Hậu Béo đang múa lắc lư với cái bình mật ong phía sau lưng của anh ta. Anh ta đang múa quạt trước đội hình của đối phương. Thấy luôn mà. Đây em cũng bật với mọi người à. Và Artifact đang phải tìm cách bỏ chạy, bị dính xanh trần của nguyên của chuẩn xác của Hà Tiền Phu. Sát thương đang dồn vào và phải nằm xuống. Windy đang tìm góc. Và anh ta thấy được đối phương, anh ta khiến đối phương hoảng sợ. Đó là thiên định kiếm chuẩn xác, anh ta phát bị đối phương sẽ dồn sát thương vào những dưới nằm xuống. Quang Tùng đủ Windy không chuẩn xác. Và Hi Nam đang bị làm chậm về cú W đến từ bài xin này. Windy thì đang tìm cách bỏ chạy, anh ta bị kẹt trong hầm. Rồi, tóc biến người trở lại. Anh ta không vào gồm gì anh. Chúng ta hãy nhìn Windy vẫn phong cách đấy, nhưng rất đáng tiếc. Gồng chiêu cuối tốc biến lại để cho nó đủ tầm. Mà đối phương tự nhiên đâu ta, đối phương có cái đắc thắng trong tình huống vừa rồi thì phải tự nhiên hồi cục máu lớn. Và con Baron cũng đã có rồi. Đây là thời điểm rất thích hợp để ôi Venus đó một cú lăn bụng và kết hợp thêm chiêu cú quá tuyệt vời. Misty bắt buộc phải nằm xuống, còn trong đó Hà Tiền Phu muốn cân. Anh ta bật chiêu cú lên, anh ta đang bổ liên tục nhưng Tích đã nằm xuống trước đó. Và Windy anh ta vừa sử dụng chiêu cuối là tôi không thấy anh ta đâu cả. Và tiếp theo là điểm vào gồm dành cho Hani. Loki Sport họ đánh bại được 4 thành viên của đối phương và bọn họ sẽ tiến thẳng ra khu vực Baron. Quan trọng đó là lấy trụ mà thôi. Có được trụ, có được thêm nữa Artifact. Anh ta đang muốn bắt cho một đường ép đường tử thần ra đó của Olaf đang bị kẹt, đang đánh vào bên trong cái lồng của Hani bị 3 người đánh tấn công, một lực sát thương rất mạnh nhưng những con quái nhỏ của Hani thì nó rất đau và nó khiến cho Logan mất một lượng máu rất nhiều. Thánh Chi Tế đang bị con bét của Hani hút máu và nó khiến cho Misty phải nằm xuống. Và phố của họ đang tìm cách bỏ chạy. Celebrity đang bật chế độ có cánh lên, kéo được đối phương về với một lượng sát thương cực kỳ nhiều. Vẫn chưa nổ. Thái Dương Hà Sang chỉ làm chậm, còn Celebrity ôm trụ hơi sâu. Venus tới chưa kịp, Celebrity tốc biến bỏ chạy đi. Bốn họ tốc biến Quy và giữ chân được đối phương lại. Locafor Quy không trúng thì không chuẩn xác, nhưng cú bỏ e của Olaf thì đủ sát thương rồi. Vậy đây chưa lý. Thì anh ta đang gặp lúng với những gì mà cái skin anh ta đã chọn, với những pha gọi là chiêu cuối không trúng ai cả. Anh ta với những tình huống di chuyển vào bên trong và bắt đối phương phải ngửi khói độc của mình. Lại một lần nữa Hà Tiền Phu đang cho thấy khả năng Quy không bao giờ trúng của anh ta. Khi này thiên định kiếm chuẩn xác của Hi Nam. Lại một lần nữa Hà Tiền Phu lại quăng rìu không chuẩn xác lắm. Bốn của họ đang phải tìm cách lùi về, quát tan kéo trúng vào người của Celebrity. Artifact bật chiêu cuối mà lên chạy rất nhanh và đang khiến cho Thánh Chi Tế phải sử dụng đồng hồ của mình. Celebrity đứng giữa 3 thành viên của đối phương và kết hợp với Venus hạ gục được Misty. Bốn của họ đang rất thấp máu, sử dụng thiên định kiếm trúng vào DNK. DNK bị hạ gục dưới tay của chú Bảo Nhi. Venus dẫn đồng hồ tốc biến đến từ Windy. Anh ta quay trở lại, tàu hoảng sợ Venus và sau đó ta chạy ra. Artifact chiến theo người của Windy. Celebrity 1 cân 2 đường, anh ta hạ gục được xạ thủ của đối phương. Còn trong đó phía bên trên Windy đã bị giết rồi. Locafor chỉ còn giáp thiên thần mà thôi. Hani đã tới và Venus tới với cú lăn bụng của mình, double kill dành cho Ragas trong tay của Venus. Locafor không có cách nào bỏ chạy cả. Và đó là pha quét sạch dành cho Loki Sport. Cũng như là ván thi đấu này sẽ đang đến với các thành viên phía Loki Sport. Giờ đang chờ ai ra là tổng rồi. Misty ra đầu tiên. Đang mời một ly nữa đấy, Có nghĩ giờ này Misty chưa ăn tối đâu. Nhưng mà đối phương thì có cảm nhận như là kéo dài ván thi đấu thêm một tí xíu nữa, showmatch mà bạn cần phải gọi là mang thêm một tí tính giải trí vào nữa. Chấm dứt nỗi đau này đến từ bên phía Team Dreamer. Thật ra những con lính vừa rồi nó mạnh quá, nó đánh vào cái nhà rồi mà các thành viên phía Team Dreamer phòng ngự không được. Coi như chiến thắng tốt tuyệt vời dành cho bên phía Loki Sport, một ván thi đấu rất thú vị. Nhưng mà phải công nhận là Team Dreamer đã có được một màn thể hiện nó cực kỳ tuyệt vời. Xin chúc mừng Loki Sport và Loki Sport xin mời các bạn chào khán giả để
chúc mừng cho chiến thắng vừa rồi. Cảm ơn các bạn. Mời team của streamer lên để chào khán giả. Cảm ơn các bạn. Thì một ván đấu vô cùng funny mà các bạn đã mang lại.